Tớ xin lỗi. Có lẽ tớ chỉ là một cơn gió mà cậu không thể nắm giữ được. Tớ đã ước là mình có thể yêu cầu, nhưng mà tớ không thể. Quên tớ đi nhé. Rồi tìm cho mình một mặt trời đủ sưởi ấm cậu vào những ngày đông sắp tới. Vì cơn gió này đã không còn đủ sức nữa rồi. Đừng cố giữ chân một cơn gió, mà hãy vui vì nó đã đến. Vậy là đủ rồi. Phải rồi, tôi phải tìm cho mình một mặt trời thôi. Và thật may vì tôi chẳng phải đi đâu xa cả. Mặt trời của tôi đã ở ngay đây rồi.